Hallstatt là một ngôi làng cổ đẹp và nổi tiếng nhất của Áo. Hallstatt cũng là điểm du lịch ưa thích của các khách du lịch đến từ châu Á và đặc biệt là khách du lịch Trung Quốc. Làng Hallstatt thuộc bang Thượng Áo, cách Viên gần 300 km và cách Salzburg khoảng 70 km. Hallstatt chỉ là một ngôi làng nhỏ chỉ với khoảng 800 dân ở trên độ cao hơn 500 m và nằm giữa bờ tây nam của hồ Hallstatt và các sườn dốc của khối núi Dachstein. Hallstatt và vùng núi chung quanh Hallstatt, Dachstein Salzkammergut được UNESCO công nhận là một trong những di sản thế giới vào năm 1997. Vùng núi chung quanh Hallstatt và các cái con đường để dẫn đến Hallstatt đều rất đẹp. Trước khi vào làng Hallstatt thì chúng tôi dừng chân ở cái quán ăn cổ có từ năm 1571 ở bên cạnh cái bờ sông Trau. Cái sông Trau này nó chảy ra từ hồ Hallstatt. Đây là một con cá của hồ Hallstatt. Trước đây thì người ta chỉ có thể đến Hallstatt bằng thuyền hoặc bằng những con đường mòn, và phải đến tận cuối thế kỷ thứ 19 thì người ta mới làm được một cái con đường đi men theo sườn núi đến đây. Hồ Hallstatt thì dài khoảng 8 km, rộng khoảng 1,5 km. Nước ở hồ thì được tích tụ chủ yếu là do băng nó tan từ trên các cái dãy núi quanh hồ chảy xuống, cho nên chúng ta có thể nhìn thấy là nước hồ nó rất trong, sạch. Cái cột để tưởng nhớ cái ngày hoàng đế Áo Franz và vợ là hoàng hậu Sisi đến đây. Biểu tượng của Hallstatt là một người đàn ông đang gùi cái muối ở trên lưng. Đây là cái con đường dẫn vào làng và chạy ở ven hồ. Hallstatt tiếng nước cổ còn có nghĩa là cái thị trấn muối. Ai mà đến Hallstatt rồi thì đều biết một cái cây lê rất đặc biệt này. Cây lê này thì nó bám sát vào cái đầu nhà và năm nay thì nó đặc biệt là sai quả. Ở cái làng này nó có mấy cây lê như thế này cơ, nhưng mà cái cây này là cái cây lớn nhất và nhiều quả nhất, đẹp nhất. Năm nay do dịch bệnh thì không có các khách du lịch ở Trung Quốc và các khách khác đến từ châu Á, nhưng mà các khách ở địa phương và các khách đến từ các nước khác ở châu Âu cũng vẫn rất đông. Nếu không bị dịch bệnh thì Hallstatt lúc nào cũng tấp nập khách du lịch và nó đã bị quá tải từ lâu. Người ta đang dự định giảm lượng khách du lịch đến làng
bằng cách hạn chế lượng xe buýt xe khách được đến hàng ngày và phải đăng ký từ trước. Năm ngoái ở Hallstatt thì nó có một cái vụ hỏa hoạn bị cháy mất một cái quán ăn. Đây là cái quán ăn mà năm ngoái nó bị cháy. Hiện nay thì người ta xây lại vẫn chưa xong. Cái nhà đối diện thì nó cũng bị cháy nhưng mà người ta cũng đã sửa xong. Ở đây các bạn có thể nhìn thấy cái tàn dư của cái vụ cháy vào tháng 11 năm 2019. Hallstatt được biết với việc khai thác muối từ thời cổ đại. Mỏ muối ở đây được khai thác từ 7.000 năm về trước. Và việc khai thác muối ở đây đã làm cho Hallstatt nổi tiếng và giàu có. Ở châu Âu, ngoài các khái niệm về các thời kỳ văn hóa đồ đá, đồ đồng và đồ sắt, người ta còn có khái niệm thời kỳ văn hóa Hallstatt. Thời kỳ văn hóa Hallstatt kéo dài khoảng 400 năm, từ thế kỷ thứ 8 đến thế kỷ thứ 4 trước công nguyên. Sau bảo tàng lịch sử tự nhiên ở Viên, bảo tàng ở Hallstatt là có bộ sưu tầm khảo cổ học lớn thứ hai. Đây trước mặt là cái nhà thờ Tin Lành, đã được xây vào thế kỷ thứ 17. Cái quảng trường trung tâm của làng. Đây là cái khung cảnh bên trong nhà thờ Tin Lành giữa làng. Ở cái chỗ này thì nó ở gần cuối làng. Đây là một trong những cái chỗ khách du lịch ưa thích chụp ảnh nhất. Hôm nay thì không có khách Trung Quốc nên là vắng. Nhưng mà mọi khi thì khách Trung Quốc đứng ở đây chen nhau và cũng ầm ĩ lắm. Ở phía trên cao là cái nhà thờ Thiên Chúa giáo, nó được xây vào thế kỷ thứ
16 trên nền của một cái nhà thờ cũ có từ thế kỷ thứ 13. Servus, Christi. Wie geht's da? Ja, echt gut. Các bạn có thể nhìn thấy hôm nay là ngày thường nhưng vẫn rất đông khách du lịch, mặc dù là không có khách du lịch Trung Quốc. Đến Hallstatt thì chúng ta nên đến thăm cái mỏ muối. Muốn lên thăm được cái mỏ muối này thì phải đi cáp treo lên trên cao, và ở trên đấy nó có cái view nhìn xuống toàn cảnh Hallstatt và cả hồ Hallstatt và các vùng xung quanh rất đẹp. Hallstatt nằm ở cái vùng núi mà trong lòng nó có rất nhiều muối. Quanh Hallstatt có rất nhiều mỏ muối cổ và nổi tiếng. Tuy nhiên cái mỏ muối Hallstatt là lâu đời nhất và nổi tiếng hơn cả. Tham quan mỏ muối cũng là một cái trải nghiệm rất thú vị, nhất là đối với các bạn trẻ. Sagt mal, kennt ihr eigentlich die Geschichte vom Mann in Salz? Nein? Na, das habe ich mir gedacht. Da habt ihr einen Führerteil. Cũng nên nói thêm là cả cái vùng thiên nhiên, hồ, rừng và núi quanh Hallstatt được UNESCO công nhận là di sản. Vì vậy mà các bạn đến đây thì nên dành thời gian tham quan, khám phá các vùng lân cận. Các bạn có thể tham khảo các cái link mà mình viết ở dưới phần mô tả. Đây là cái phong cảnh hồ Altaussee cùng với cái đỉnh núi Losel cách Hallstatt không xa. Đây là cái đường cáp treo đi lên trên đỉnh núi Krippenstai. Đỉnh núi Krippenstai nó nằm ngay cạnh hồ Hallstatt, đấy là đỉnh núi cao nhất. Ở trên đấy có cái Five Finger Skywalk nhìn được toàn cảnh ra hồ Hallstatt và làm Hallstatt rất đẹp. Gặp một đàn cừu trên độ cao 2.500 m. Cái chỗ này
là cái chỗ gần Hallstatt nhất và rất dễ đi nhất, nhưng mà mọi người thường hay bỏ qua một cách đáng tiếc. Đây là phong cảnh mình đi vào tháng 7 năm 2019 và trên đấy vẫn còn rất nhiều tuyết. Đông nó cũng rất đẹp. Hallstatt nằm trên một cái vùng núi và xung quanh có rất chi là nhiều cái khu trượt tuyết nổi tiếng của nước Áo. Ai bảo châu Âu không đẹp? Ai bảo mùa đông không đẹp? Đây là cái con đường dẫn đến Hallstatt vào một ngày tuyết rơi vào tháng 1 năm 2019. Cảnh tuyết nhiều như này thì nó ít khi có lắm. Đây là cái trận tuyết nó rơi kỷ lục kéo dài 2 tuần, nhiều nhất trong vòng 25 năm trở lại đây. Đây là cái cảnh Hallstatt vào những ngày nhiều tuyết của tháng 1 năm 2019. Hallstatt thì đẹp và thơ mộng và quá nổi tiếng với người du lịch. Cùng với cái giá trị lịch sử của mình nữa thì Hallstatt thực sự là điểm nên ghé qua khi đi du lịch nước Áo. Tuy nhiên, mọi người nên tham quan các vùng lân cận của Hallstatt. Hallstatt chỉ là một địa danh trung tâm trong khu cảnh quan thiên nhiên mà UNESCO công nhận là di sản. Vùng núi Alper của nước Áo quanh Hallstatt và nhiều nơi khác đẹp thì không hề thua kém Thụy Sĩ, nhưng giá cả dễ chịu hơn nhiều.